Về Long An quê em ruộng lúa ngàn, bờ tre sương mát thấp thoáng trắng những cánh con. Long An dấu yêu, Quỳnh Quang Vũ, xin chào các anh chị các bạn. Mình đã ra đâu các anh chị các bạn, giờ buổi chiều rồi. Mình hơn 4 giờ. Bữa nay trời nó có nắng nơi vui vậy. Thấy sắp sửa tối vậy. Thấy cái này con Kubota DC cho nó 5 ít. Đang cắt lúa ở trên cái cánh đồng ở xã Hưng Thạnh, huyện Tân Hưng, Long An. Lúa này là lúa đắp tơ 14. Tơ là thơm chứ còn đây là chủ ruộng này anh làm cái đất ruộng kia là ấp tê. Đó này thì chứ không phải lúa. Hồng này thơm này to, còn ấp tê thì cái hồng nhỏ mình dài. Cái hàm mình rất là to. Các cái dàn bà mấy anh lúa anh chưa có lúa đi còn có tàu được lao dàn bà dài dòng. Theo cái dàn bà luôn, dàn bà đi kìa hàm bự. Đen đen, hồng nhỏ dạ. Tiền đón. Trời 105 ít mà hai ông nội kia ông vừa hứng vừa chơi kìa, ông kia đứng nãy ông đứng ngó không kìa. Nãy chạy cái này như 4. Tiếng rưỡi á. 11. Nghỉ nãy 10 phút. Nghỉ nãy mà coi có ra lúa không hả?
Không có làm trả bà này à. Ôi, đưa đít vô. Lỡ rồi nó chạy mẹ luôn đi. Lại kia quay lại. Nói gì đó cũng quay lại. Lỡ rồi chạy vòng nghịch chút xíu đi. Không. Đưa cái đít ngay dốc luôn. Hả? Đó, ông thấy không? Ông này hứng xong rồi ông kia đứng chơi. Xong cái nói đó, giờ ông đó ông cột cho ông đứng chơi nè. Ôi. Đây nè. Nó chạy qua nhóc của chân á. Chạy qua mưa nè hả? Trời ơi, ông chú đó là sướng nhất á. Không có ruộng cho mướn xong cái đi cắt tới rừng cắt lúa ông đi ra bắt chuột. Đó, này còn nhiều lắm nội ơi, mấy mẫu. ai? Mười máu rồi tối nay ngủ đây mai cắt tím. Hả? Mai cắt câu khỏi cò hả? Tại em cắt có 2 mẫu mấy mà. Thôi kêu mấy là nhiều rồi. À. Cái mấy mẫu đó đó, đó, dòng cái hè đúng rồi. Gốm vậy nè hả? Rồi trên đó nữa, nói trên đó. Từ đây tới làm cây đó luôn hả? Ông là giống đi chủ vậy hả? Chủ rồi ông đây, ông cắt nhiều rồi, tướng ông mặc trên đất. Có chuột không, mình kia nó chạy theo vậy. Chuột là nó canh lũ ra cái hướng này nè. Cái hướng này nó đi ra đi uống nước nè. Ông già có 3 con chó đi theo bắt chuột cho ổng. Kìa. Rồi chui lại rồi. Chui vô lúa lại rồi. Chui vô lúa rồi. Chui lúa rồi. Vô lại rồi. Ngay qua là bển á. Cái nhà hàng đó đó, đó đó. Mới chạy vô đó đó. Luôn rồi. Canh cái hướng bên đây thôi. Đây là chuột nó xuống mương nè. Trời ơi, nãy chó bắt không hả? Trời ơi. Trời ơi, mười mấy con luôn trời. Ký mấy rồi? 2 ký. Dạ, đủ sống rồi. Trời mấy nó đi hết bắt cái để nó dành dữ lắm, bắt lại đó. Trời ơi, đâu mà chuột mà Còn răng chó nó giật không? Hay là nó chỉ sủa thôi ông chạy ông bắt. Rắn bỏ con bỏ ở đâu ăn. Trời ơi. Mấy con chó nè. Ông cứ đứng đây nãy chuột nó chạy ra hướng này nè. Này mấy anh chó này là khoái đi ra đầu dí. Hả? Có chú nó mới đi à sao? À cái cầm đồ đi theo. Chạy xe chạy em kịp la đàn á. Chó bắt chuột là thầy vậy. Giờ làm gì đi, xuống đây làm gì đây? Hả? Rồi lên bắt chuột, lên bắt chuột. Đó này kìa. Mới cắt tới nè.
Nè chuẩn bị chuộng chạy ra chỗ này nữa nè. Có lỗ này hay vậy. Đó rồi, lủi rồi.